Quốc Anh chào tất cả các bạn. Chúng ta đang bắt đầu một ngày mới. Quốc Anh chúc tất cả các bạn thật nhiều phước lành và may mắn. Ngay bây giờ, các bạn có thể rót cho mình một cốc nước, đặt ngay bên cạnh. Sau khi chúng ta cùng lắng nghe những câu thần chú và cùng cộng hưởng lời cầu nguyện, chúng ta uống cốc nước này trong chánh niệm. Ngay bây giờ, tôi biết ơn ngọn đèn tâm linh trí tuệ. Tôi biết ơn bảo tháp thạch thanh trắng. Tôi biết ơn hoa. Tôi biết ơn nước. Tôi biết ơn chuông. Tôi biết ơn tất cả những gì hiện hữu ngay bây giờ trợ lực cho tất cả chúng ta trong nghi lễ buổi sáng này. Khi lắng nghe những câu thần chú may mắn, chúng ta thiết lập năng lượng của mình bắt đầu ngày mới. Chúng ta là biểu hiện của rung động cao. Chúng ta là biểu hiện của tình yêu vô điều kiện. Chúng ta trở thành người may mắn. Chúng ta trở thành một quý nhân của tất cả mọi người. Chúng ta mang nguồn năng lượng tích cực rung động cao vào cuộc sống của chúng ta, đi khắp mọi nơi, gặp gỡ tất cả mọi người, truyền năng lượng tích cực. Từ đó chúng ta rất dễ dàng thu hút may mắn và thu hút nhiều quý nhân vào trong cuộc đời của chúng ta. Và chúng ta cùng cộng hưởng những lời cầu nguyện. Chúng ta trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu vô điều kiện. Chúng ta thực hiện đúng theo quy luật cho và nhận trong vũ trụ này. Những gì chúng ta cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện, chúng ta luôn được vũ trụ đền đáp xứng đáng vào đúng thời gian thần thánh. Ngay bây giờ, hãy thả mình vào không gian trái tim của bạn và lắng nghe những câu thần chú đầy sức mạnh. Nhẹ nhàng nhắm mắt lại và tập trung vào sự lên xuống của hơi thở. Chú ý hơi thở của bạn khi bạn hít vào và thở ra. Hít thở sâu và từ từ thở ra. Đầu hàng với hơi thở của bạn và cho phép nó trở nên nhịp nhàng, giống như những con sóng vỗ bờ. Để ý xem bạn cảm thấy như thế nào. Khi bạn hít vào, hãy hít vào tình yêu với bản thân. Và khi bạn thở ra, hãy thở ra bất kỳ nỗi sợ hãi hay căng thẳng nào. Hãy lấp đầy không gian trái tim của bạn với lòng biết ơn đối với con người của bạn. Và giải phóng mà không phán xét bất kỳ suy nghĩ hoặc cảm xúc nào. Khi tâm trí bạn lang thang, hãy nhẹ nhàng đưa sự chú ý của bạn trở lại hơi thở, trở lại trung tâm và trở lại trái tim của bạn. Theo dõi hơi thở của bạn đến giữa lồng ngực, đến trung tâm tim của bạn. Đặt nhẹ bàn tay lên trái tim bạn. Hít thở thêm vài hơi và đi sâu hơn vào trái tim của bạn. Hít vào và nhìn vào bên trong với tình yêu của chính mình. Thở ra và nhìn ra thế giới với tình yêu của người khác. Làm điều này cho đến khi hơi thở của bạn nhịp nhàng và bạn cảm thấy bình tĩnh và tập trung. Hình dung đặt một viên ngọc trai có ánh sáng trắng ở trung tâm của trái tim bạn. Cảm nhận nó đang phát ra ánh sáng trắng rạng rỡ từ thời điểm này. Cảm nhận năng lượng này tràn ngập trái tim, cơ thể và tâm trí của bạn. Thấy mình được tắm trong nguồn năng lượng thần thánh rạng rỡ này, điều kỳ diệu của tạo hóa. Đây là ánh sáng của con người bạn, bản chất thiêng liêng của tình yêu. Mở rộng trái tim bạn như một cầu nối bên ngoài cơ thể và tâm trí của bạn, đưa bạn sâu hơn vào con người thật của mình.
Cảm nhận năng lượng này phát ra từ trái tim của bạn theo mọi hướng. Ngay bây giờ, hãy lắng nghe lặp đi lặp lại những câu thần chú đầy sức mạnh, nhiếp tâm trong chánh niệm. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh
Với tất cả những gì tôi có, tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật.
Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết,
Nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Mọi việc xảy ra với mục đích đưa tôi đến đúng nơi, khiến ước nguyện của tôi trở thành sự thật. Tôi lựa chọn ý định, suy nghĩ, lời nói và hành động tích cực trong mọi việc tôi làm. Tôi lựa chọn tình yêu khi đối diện với con người và hoàn cảnh bên ngoài. Tôi rất sáng suốt và minh triết, nhìn ra giải pháp cho mọi việc xảy ra cho tôi. Tôi luôn có quý nhân phò trợ để hoàn thành mọi việc suôn sẻ thành công. Vũ trụ luôn dõi theo, bảo vệ và che chở cho tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có đủ tài năng và trí tuệ để trở thành người như tôi mong muốn. Tôi luôn biết ơn tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời tôi. Tôi có khả năng nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những nghịch cảnh. Tôi nắm lấy nó biến thành sức mạnh để tiến lên không ngừng. Định mệnh của tôi là một người giàu có và thành công. Tôi phụng sự con người, xã hội, thế giới, hành tinh với tất cả những gì tôi có. Tôi thật may mắn ngay bây giờ. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta hãy cùng nhau trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu vô điều kiện bằng cách khởi lên lời cầu nguyện chúc phúc cho những người thân yêu của chúng ta, cho dù còn sống hay đã khuất. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi,
bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi,
bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi,
bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi,
bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi,
bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Chúng ta vừa nhất tâm trong chánh niệm, khởi lên lời cầu nguyện chúc phúc cho những người thân yêu của chúng ta. Đây là tâm đại từ đại bi. Chính nguồn năng lượng tốt lành này được gửi đến vũ trụ để trợ lực cho người thân của chúng ta, đồng thời quay trở lại cuộc sống của chúng ta, mang đến những phước lành và may mắn, khiến tất cả những ước nguyện của chúng ta trở thành sự thật. Cô xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các bạn.